Bạn có bao giờ rơi vào tình huống đang ngồi tám chuyện vui vẻ mà tự nhiên nghe một câu khiến mình đứng hình chưa? Thì cái cảnh đó xảy ra ngay giữa Sài Gòn luôn, với một anh Tây đang hí hửng đi hỏi sinh viên về chuyện yêu đương, cưới xin. Ban đầu, ảnh tưởng sẽ nhận mấy câu trả lời quen thuộc, em muốn lấy chồng sớm, em muốn có gia đình hạnh phúc, đại loại vậy. Ai dè, mới vài phút mà đã bị mấy bạn trẻ làm cho choáng váng. Có cô gái vừa cười vừa phán một câu chắc nịch, phụ nữ bây giờ không cần phải lấy chồng đâu, độc lập tài chính trước đã. Trời ơi, nói xong mà thấy mặt ông Tây như kiểu bị là vài giây, cười gượng rồi nhìn vào camera kiểu cái gì vừa xảy ra vậy. Rồi lại có bạn khác thì khẳng định 22-23 cưới là đẹp, trong khi ngay bên cạnh có người phản bác, không nha, phải 27-30 mới hợp lý, cưới sớm là khổ cả đời. Đó, một nhóm bạn mà ý kiến như cái chợ trời, ai cũng có lý riêng. Đỉnh điểm là có bạn còn nói thích cả nam lẫn nữ, nhưng phải giấu gia đình. Nghe đến đoạn đó, ông Tây ngớ người, lặp lại câu hỏi để chắc là mình không nghe nhầm. Và khán giả xem clip thì vừa buồn cười, vừa thấy thương, vì rõ ràng tình yêu ở Việt Nam đâu chỉ đơn giản như người ta vẫn tưởng. Thế mới thấy, chuyện hẹn hò ở Việt Nam đúng là một mớ trộn lẫn, có truyền thống, có hiện đại, có lãng mạn, mà cũng có cả áp lực và bí mật. Và chính cái sự thật thà, chẳng màu mè ấy mới khiến anh Tây choáng váng toàn tập. Cảnh đầu tiên khiến anh Tây choáng chính là lúc ngồi nói chuyện với nhóm nữ sinh viên 21 tuổi ở Sài Gòn. Anh hỏi vui, có ai có bạn trai chưa? Cả nhóm cười ầm lên, rồi cuối cùng chỉ có một người giơ tay. Nghe thì buồn cười, nhưng nó cho thấy hẹn hò ở Việt Nam không phải ai cũng vội vàng, nhất là khi còn đi học. Khi hỏi đến chuyện kết hôn, không khí mới thực sự thú vị. Một bạn khẳng định chắc nịch, 22 đến 23 tuổi cưới là vừa. Nhưng cô bạn kế bên phản bác ngay, không đâu, ít nhất phải 27 đến 30 mới ổn, cưới sớm là khổ. Chỉ trong một nhóm nhỏ đã thấy hai quan điểm đối lập. Một bên tin rằng kết hôn sớm giúp ổn định, một bên lại nghĩ phải chờ có sự nghiệp, có tài chính rồi mới cưới. Đỉnh điểm là khi một bạn thẳng thắn chia sẻ, phụ nữ bây giờ không nhất thiết phải lấy chồng, quan trọng là độc lập tài chính trước đã. Nghe xong, mặt anh Tây như lác vài giây, cười gượng kiểu không tin nổi mình vừa nghe điều đó ở Việt Nam. Ở Mỹ thì câu này quá quen, nhưng ở một xã hội Á Đông, nó giống như cú tát vào định kiến con gái phải lập gia đình mới được coi là thành công. Chưa hết, có bạn còn thú nhận mình thích cả nam lẫn nữ, nhưng phải giấu vì gia đình không chấp nhận. Bầu không khí bỗng trùng xuống, để lại sự lặng im xen lẫn chút xót xa. Đó là mảng tối trong bức tranh tình yêu của giới trẻ Việt, yêu thì dám, nhưng công khai thì chưa chắc. Chỉ vài câu trả lời ngắn gọn thôi mà đã cho thấy sinh viên Việt Nam nghĩ khác nhau đến mức nào. Có người mơ cưới sớm, có người muốn chờ đợi, có người chọn độc thân, có người lặng lẽ giấu tình yêu của mình. Chính sự đa dạng ấy khiến anh Tây hết lần này đến lần khác phải đứng hình, còn khán giả thì càng tò mò, hóa ra chuyện yêu đương ở Việt Nam đâu hề đơn giản như người ta vẫn nghĩ. Nếu mấy bạn sinh viên nói về tình yêu bằng giọng hồn nhiên, mơ mộng thì khi chuyển sang hỏi những người ngoài 30, câu chuyện lại khác hẳn. Không còn cái kiểu cười ngại ngùng em chưa có bồ đâu, mà thay vào đó là ánh mắt trầm hơn, chín chắn hơn, đôi khi còn pha chút chua chát. Một chị khoảng 30 tuổi, gương mặt điềm đạm, thẳng thắn bảo, em chưa có người yêu, chắc tại chưa gặp đúng Mr. Right. Nói nghe nhẹ nhàng vậy thôi, nhưng ai cũng hiểu, ở tuổi này mà vẫn độc thân thì không ít lần phải chịu cảnh bị hỏi xoáy từ gia đình, bạn bè. Nghe chị nói, anh Tây hơi giật mình, bởi ở Mỹ 30 tuổi độc thân là bình thường, chẳng ai soi mói. Còn ở Việt Nam, có khi mới 25 đã bị hỏi bao giờ lấy chồng. Có người khác, tầm 28 tuổi, thì lý giải thực tế hơn, cưới sớm quá, chưa hiểu nhau đủ, sau này dễ mâu thuẫn, chờ thêm vài năm để ổn định rồi tính. Nghe xong, nhiều netizen quốc tế bình luận, ở Mỹ 35 tuổi mới cưới vẫn chưa muộn, mà sao bên Việt Nam áp lực dữ vậy? Đúng là cú sốc văn hóa, một bên thấy 30 là sớm, một bên coi 30 là muộn. Điều thú vị là, khi hỏi muốn lấy chồng Tây hay Việt, đa số vẫn chọn người Việt. Lý do nghe rất giản dị, em muốn sống gần gia đình. Câu trả lời làm anh Tây hơi khó hiểu, vì trong tư duy phương Tây, hôn nhân chỉ là chuyện của hai người. Nhưng ở Việt Nam, đó còn là chuyện của hai gia đình, thậm chí hai dòng họ. Cưới ai không chỉ chọn bạn đời, mà còn chọn cả team để gắn bó lâu dài. Ngồi tám với nhau mới thấy, người ngoài 30 ở Việt Nam như đứng giữa ngã ba đường, một bên là tiếng gọi của tự do cá nhân, một bên là áp lực xã hội và gia đình. Và chính sự giằng co ấy tạo ra đủ cung bậc, có người kiên định chờ tình yêu thật sự, có người thực tế tính toán ổn định tài chính, có người chấp nhận muộn cưới để bớt rủi ro. Cái hay ở chỗ, tất cả họ đều thành thật đến mức anh Tây phải đứng hình thêm lần nữa.
Bởi rõ ràng, Việt Nam không chỉ có một màu cưới sớm, sinh con sớm như anh từng nghĩ. Thực tế thì mỗi người lại chọn cho mình một lối đi riêng, và đó mới là điều khiến cuộc trò chuyện trở nên thú vị. Sau khi nghe sinh viên nói hồn nhiên, người ngoài 30 chia sẻ chín chắn, anh Tây lại gặp hai chị đã yên bề gia thất. Và đây mới là lúc bức tranh tình yêu Việt Nam đổi màu rõ nhất, từ mơ mộng sang thực chiến. Một chị hơn 30, cưới chồng đã 7 năm, vui vẻ khoe có một cậu con trai. Người bạn đi cùng thì có hẳn hai cô con gái. Khi anh Tây hỏi có phải ở Việt Nam hay cưới rất sớm không, cả hai cười tươi gật đầu, đúng rồi, ngoài 20 một chút là cưới, có con luôn cho chắc. Cái lý của họ nghe vừa đơn giản vừa thuyết phục, cưới sớm thì còn trẻ, có sức mà chăm con. Rồi sau này mới ngoài 40 đã có cháu bế, còn khỏe để chơi với cháu. Một chị nói vui, chứ 50-60 mới bế cháu thì còn hơi sức đâu mà chạy theo nó. Nghe vậy, anh Tây vừa bật cười vừa ngớ người. Bởi ở Mỹ, chuyện 40 tuổi có cháu là điều khó tưởng tượng, trong khi ở Việt Nam nó lại quá bình thường. Nhiều netizen quốc tế xem xong clip cũng bình luận rôm rả, ở phương Tây, người ta 30 còn đang sống thử, đi du lịch, chưa tính chuyện cưới. Còn ở Việt Nam, 30 đã có con lớn rồi. Hai thế giới khác nhau thật. Một người khác thì đùa, chắc đó là lý do người Việt trẻ lâu, vì làm cha mẹ, làm ông bà sớm hơn tụi tôi cả chục năm. Điều đáng chú ý, cả hai chị đều không than thở về việc mất tự do sau cưới. Ngược lại, họ coi việc ổn định sớm, có gia đình, có con cái là một niềm vui. Trong lúc người phương Tây lo sự nghiệp, lo sống cho bản thân, thì những người phụ nữ Việt này lại thấy hạnh phúc khi có tiếng cười trẻ thơ trong nhà. Nói tới đây, anh Tây như rơi vào trạng thái vừa sốc nhẹ, vừa suy ngẫm sâu. Bởi anh nhận ra, ở Việt Nam, hôn nhân đâu chỉ là trách nhiệm, nó còn được coi là một thành tựu. Với nhiều người, có gia đình mới thật sự là ổn định, còn độc thân dù tự do nhưng lại thiếu một mảnh ghép quan trọng. Thế mới thấy, mỗi lứa tuổi, mỗi thế hệ lại có một cách nhìn riêng về tình yêu. Và chính sự khác biệt ấy làm anh Tây hết lần này đến lần khác phải đứng hình. Nếu những câu chuyện trước đó làm anh Tây ngạc nhiên thì đến phần này, anh thực sự đứng hình toàn tập. Người được phỏng vấn là một bạn trẻ thuộc cộng đồng LGBT, gương mặt hiền lành, nói chuyện nhỏ nhẹ nhưng câu nào cũng đủ khiến không khí trùng xuống. Anh Tây hỏi thẳng, bạn có người yêu chưa? Bạn ấy cười, gật đầu, có rồi, là bạn gái. Nhưng ngay sau đó, ánh mắt thoáng buồn, chỉ có điều gia đình em không biết, vì ở Việt Nam đâu dễ công khai. Câu nói ấy khiến anh Tây khựng lại. Ở Mỹ, yêu ai thì cứ nắm tay mà ra đường, chuyện bình thường. Nhưng ở đây, yêu cùng giới phải giấu giếm, sống hai mặt, một mặt vui vẻ với bạn bè, một mặt lặng lẽ trước cha mẹ. Netizen quốc tế xem đoạn này cũng nổ bình luận, trời ạ, ở thế kỷ 21 rồi mà người ta vẫn phải yêu trong bóng tối sao? Một người khác cay cú hơn, đây là lý do tôi không ngừng ủng hộ quyền LGBT toàn cầu. Nghe mà tức dùm. Anh Tây tiếp tục hỏi, bạn nghĩ tình yêu này sẽ kéo dài mãi mãi chứ? Bạn ấy thở dài, em nghĩ cô ấy là duy nhất. Nhưng nói thật, em không dám tin vào chữ mãi mãi, vì tụi em không thể cưới, không được pháp luật công nhận. Nên chỉ biết yêu hết mình, còn tương lai thì không chắc. Nghe vậy, anh Tây chỉ biết gật đầu, im lặng vài giây. Đúng kiểu sốc nhưng chẳng biết nói gì thêm. Đối với anh, tình yêu đồng giới ở Mỹ đã có chỗ đứng hợp pháp, còn ở Việt Nam thì vẫn là một chặng đường dài. Khoảnh khắc đó, clip đang rộn ràng bỗng trầm hẳn xuống. Nó cho thấy tình yêu ở Việt Nam không chỉ có màu hồng của những buổi hẹn hò, cũng không chỉ có áp lực cưới sớm, mà còn có những mối tình thầm lặng, không dám công khai. Và chính sự thật này đã khiến anh Tây và cả người xem không khỏi lặng người suy nghĩ. Giữa loạt chia sẻ thẳng thắn của người Việt, anh Tây còn gặp hai cô gái Mỹ. Một người cưới từ năm 22 tuổi, có con ngay sau đó. Người còn lại thì ở với chồng từ năm 18 tuổi, nhưng tận 10 năm sau mới sinh em bé. Nghe qua, chính họ cũng bật cười và nói, đúng là Việt Nam khác thật, tụi em cũng cưới sớm nhưng cách sống sau hôn nhân thì rất khác nhau. Điều thú vị là, khi được hỏi ấn tượng về Việt Nam, cả hai chẳng phân tích triết lý gì nhiều, mà chỉ nhắc ngay đến đồ ăn. Từ phở, bún bò, đến dưa chua, tất cả đều khiến họ mê mẩn. Cái kiểu vừa nói về hôn nhân nghiêm túc, rồi quay sang cười tít mắt vì món ăn, nghe vừa nhẹ nhàng vừa dễ thương. Nhìn lại cả buổi phỏng vấn, có thể thấy rõ, Việt Nam trong mắt người ngoài không hề một màu. Có sự bất ngờ trước sinh viên thẳng thắn, có chút ngỡ ngàng khi nghe người ngoài 30 tuổi vẫn độc thân, có bàng hoàng với câu chuyện LGBT, rồi lại dịu xuống bằng những nụ cười ấm áp từ những gia đình trẻ. Và có lẽ, chính sự đa dạng đó mới làm cho bức tranh tình yêu, hôn nhân ở Việt Nam trở nên hấp dẫn.
Nó khiến anh Tây lắm lúc chỉ biết đứng hình, còn khán giả quốc tế thì tò mò, ở một đất nước vừa truyền thống vừa hiện đại này, người trẻ sẽ còn tạo ra những bất ngờ gì nữa. Và đó là những gì người trẻ Việt Nam đã chia sẻ thẳng thắn về chuyện tình yêu và hôn nhân. Nghe qua tưởng đơn giản, nhưng chính sự chân thật ấy lại khiến không ít người nước ngoài phải ngạc nhiên, thậm chí có chút choáng váng. Giờ thì cùng xem thử, người Mỹ họ nghĩ gì sau khi nghe hết những câu chuyện này nhé. Tôi phải nói thật là quá ngưỡng mộ. Ở Mỹ, tuổi 21 đến 22 đa phần còn mải chơi, chưa có gì trong tay mà đã nghĩ đến cưới xin thì bị chê là dại dột. Nhưng nghe mấy cô gái Việt nói chuyện, tôi thấy họ vừa chín chắn vừa thực tế. Họ không mơ mộng hão, mà nghĩ đến chuyện tài chính, gia đình, con cái ngay từ đầu. Đúng là văn hóa khác hẳn. Tôi 27 tuổi rồi mà nghe xong còn thấy mình như một đứa trẻ. Nghe thì hay đấy, nhưng tôi thấy hơi bảo thủ. Áp lực cưới sớm, sinh con sớm có thể giết chết tự do cá nhân. Tại sao phụ nữ lại phải gắn giá trị cuộc đời mình vào việc lấy chồng? Tôi nghĩ Việt Nam đang thay đổi, nhưng chưa đủ. Mấy bạn trẻ nói độc lập tài chính trước rồi mới cưới thì tôi ủng hộ. Còn việc gia đình thúc ép, xã hội đánh giá, tôi thấy đó là sự trói buộc chứ chẳng phải hạnh phúc gì. Cú sốc lớn nhất với tôi là nghe một cô gái Việt nói phụ nữ không cần lấy chồng. Ở Mỹ thì câu này bình thường thôi, nhưng ở một nước Á Đông, câu nói ấy như một quả bom. Nó cho thấy thế hệ mới của Việt Nam đang dám đứng lên thách thức định kiến. Nhưng tôi cũng lo, vì sự đối đầu ấy có thể khiến họ chịu áp lực rất lớn từ chính gia đình mình. Dù sao đi nữa, tôi tôn trọng sự dũng cảm đó. Câu chuyện LGBT ở Việt Nam thực sự khiến tôi cay cú. Hai người yêu nhau, cùng giới hay khác giới, thì cũng đều là tình yêu cả. Vậy mà họ phải giấu giếm, phải sống hai mặt, một mặt với bạn bè, một mặt với cha mẹ. Nghe đến đoạn đó, tôi thấy nghẹn. Ở Mỹ, chúng tôi mất hàng chục năm đấu tranh mới có quyền kết hôn. Tôi hy vọng một ngày nào đó, người Việt cũng được quyền nắm tay nhau bước vào lễ đường mà không cần cúi đầu vì sợ hãi. Xin lỗi, nhưng tôi vẫn hoài nghi. Người ta nói nhiều về việc kết hôn sớm để ổn định, nhưng tôi đã thấy quá nhiều cuộc hôn nhân tan vỡ cũng vì vội vàng. Đúng là nghe thì lãng mạn, nhưng thực tế không phải ai cũng chịu đựng được áp lực kinh tế, trách nhiệm con cái khi còn quá trẻ. Đừng thần thánh hóa hôn nhân Việt Nam, nó có những vấn đề riêng mà nhiều người chưa dám nói thẳng thôi. Tôi thấy sự khác biệt này rất thú vị. Ở Mỹ, chúng tôi sống vì bản thân, còn ở Việt Nam, mọi quyết định đều gắn liền với gia đình. Một cô gái muốn cưới sớm không chỉ vì tình yêu, mà còn vì trách nhiệm với cha mẹ, với họ hàng. Điều đó vừa đáng ngưỡng mộ, vừa đáng sợ. Ngưỡng mộ vì nó giữ cho xã hội gắn kết, nhưng đáng sợ vì nó tạo áp lực khủng khiếp lên thế hệ trẻ. Nếu là tôi, chắc tôi sẽ không chịu nổi. Nghe hết loạt câu trả lời, tôi cảm giác Việt Nam đang sống trong hai thế giới cùng lúc. Một bên vẫn bám vào truyền thống, cưới sớm, sinh con sớm, coi gia đình là trên hết. Một bên thì hiện đại, độc lập, thậm chí thẳng thắn nói tôi không cần hôn nhân. Hai thế giới này va chạm ngay trong một thế hệ trẻ, tạo nên sự mâu thuẫn vừa buồn cười vừa đáng suy ngẫm. Có lẽ chính sự mâu thuẫn ấy mới làm người ngoài như tôi sốc thật sự. Tôi không bị thuyết phục. Thực tế, yêu sớm hay muộn, cưới hay không cưới, ở đâu cũng thế thôi. Đừng biến chuyện đó thành sự khác biệt văn hóa quá mức. Ở Mỹ cũng có người lấy chồng từ 20 tuổi và vẫn hạnh phúc, cũng có người 40 tuổi chưa cưới mà vẫn sống tốt. Việt Nam không phải là ngoại lệ. Nghe thì hay ho, nhưng tôi nghĩ đó chỉ là vài câu chuyện cá nhân được phóng đại. Các bạn thân mến, sau tất cả những lời tâm sự, ta nhận ra một điều, tình yêu và hôn nhân ở Việt Nam không thể nhìn qua lăng kính Mỹ, cũng chẳng thể áp theo khuôn mẫu phương Tây. Nó có nét riêng, vừa truyền thống, vừa hiện đại, vừa ràng buộc, vừa tự do. Ở đó có cô sinh viên 21 tuổi thẳng thắn nói phụ nữ không cần lấy chồng, có người ngoài 30 tuổi vẫn kiên nhẫn chờ Mr. Right, có cặp đôi đồng tính yêu nhau nhưng phải giấu kín, và cũng có những gia đình an yên với tiếng cười con trẻ. Mỗi câu trả lời, tưởng nhỏ bé, lại hé lộ một bức tranh xã hội rộng lớn, nơi những thế hệ khác nhau va chạm, tranh luận, thậm chí mâu thuẫn. Nhưng chính sự va chạm ấy mới tạo nên một Việt Nam đầy sống động, nơi người trẻ không còn chỉ đi theo con đường đã vạch sẵn, mà dám bước đi bằng đôi chân của mình, dù đôi khi còn run rẩy. Có lẽ đó là lý do khiến anh Tây choáng váng, khiến khán giả nước ngoài đứng hình vài giây. Bởi họ nhận ra, ở một đất nước mà họ từng nghĩ bảo thủ, hóa ra giới trẻ lại đang dũng cảm hơn nhiều so với tưởng tượng. Và biết đâu, chính sự dũng cảm ấy sẽ mở ra một tương lai khác, nơi tình yêu ở Việt Nam không chỉ là chuyện riêng tư, mà còn là một câu chuyện khiến cả thế giới phải tò mò và ngẫm nghĩ.